为提高实力，萧炎进入地底岩浆世界修炼。萧炎脱离空间船的庇护，全力将同伴安保至交好友风尊者。不愿招惹麻烦的萧头将剧毒击中了他真正的目标——萧炎。 Thời gian qua đi, không lâu sau, nhờ Phệ Thạch Kiến Hậu dẫn đường, mọi người rốt cuộc cũng tới được nơi giam giữ Dược lão. Theo ánh mắt mọi người nhìn ra phía xa, trong màn đêm đen tràn đầy lạnh lẽo cùng tử khí đến rợn người, trước mắt tất cả mọi người là một tòa phân điện đang được bóng đêm bao phủ. Nhìn qua có thể thấy được, một luồng không khí u ám đã bao trùm nơi đây, khiến người ta không khỏi cảm thấy rợn tóc gáy. Đứng từ phía xa, Tiêu Viêm chậm rãi quan sát, sau một hồi, anh ấy thấp giọng nói: "Nơi này có không gian phong tỏa, Tử Nghiên, sao nói cho ngươi?" Nghe thế, Tử Nghiên gật đầu, sau đó Tiêu Viêm lại quay sang Phong Tôn giả nói tiếp: "Tiền bối, ngài cảm ứng được bên trong đại điện này có bao nhiêu đấu tôn không?" Nghe vậy, Phong Tôn giả khẽ nhắm mắt, ngay sau đó, một luồng tinh thần lực liền chậm rãi xuyên qua từng ngóc ngách của hồn điện. Nhất thời, khi ánh nhìn của ông tiến vào bên trong, thân ảnh một đám tôn lão của hồn điện cũng liền xuất hiện trước mắt. Rất nhanh, thu hồi tinh thần lực, thanh âm của ông vang lên nói: "Ta vừa cảm giác được 5 tên đấu tôn và hơn 10 tên đấu tông bên trong." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu, ngay sau đó, anh ấy bắt đầu phân công. Theo lời Tiêu Viêm, sau khi Tử Nghiên mở ra không gian phong tỏa, Phệ Thạch Ma Kiến sẽ được đưa vào trước để bọn chúng quấy rối địch nhân. Tiếp theo, tiêu diệt đám tay chân xong, tất cả sẽ cùng nhau ập vào bên trong. Nhân lúc hỗn loạn, mình sẽ lẻn vào trong để cứu Dược lão. Nghe Tiêu Viêm sắp xếp như vậy, mọi người gật đầu nhẹ, kế hoạch cũng lập tức được diễn ra. Đầu tiên là Tử Nghiên mang theo Kiến Hậu, cô nhóc liền chui qua không gian phong tỏa một cách dễ dàng. Tới đây, một luồng sóng âm từ người Kiến Hậu đột nhiên phát ra. Rất nhanh, theo làn sóng âm đó tuôn ra, một đàn kiến đen xì đã ầm ầm lao vào bên trong. Ngay lập tức, bọn chúng chậm rãi tiến nhập vào sâu bên trong hồn điện. Khi tiếp cận được tòa tháp u ám, đám Phệ Thạch Ma Kiến liền lao thẳng về phía đám chân tay bảo vệ bên ngoài hồn điện và tấn công bọn chúng. Thấy thế, một vài tên khiếp sợ lớn tiếng quát: "Cẩn thận, đây là Phệ Thạch Ma Kiến, mau mau thanh tẩy mấy thứ này, không nên quấy rầy đến các tôn lão." Nghe vậy, đám người canh gác xung quanh liền lao lên bắt đầu tiêu diệt đám Phệ Thạch Ma Kiến đang bu lấy mình và tấn công. Thấy tình hình đã bắt đầu trở nên hỗn loạn, ngay lập tức, 6 người Tiêu Viêm cũng liền lao vào bên trong bắt đầu cuộc tàn sát của mình. Tới đây, đám người hồn điện vội vã hét lớn nói: "Địch tập kích, địch tập kích!" Đáng tiếc, chưa để hắn hét lên, tiếng tiếp theo thì ở phía xa, một thanh kiếm sắc nhọn đã lao tới lấy mạng hắn, lạnh lùng thu kiếm về, Thiết Kiếm Tôn giả gằn giọng quát: "Hồn điện, hôm nay đến phiên các ngươi trả nợ rồi." Dứt lời, ông cùng toàn bộ mọi người liền đánh ra công kích của mình lấy mạng từng tên một. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, từ bên trong tòa tháp u ám vọng ra một thanh âm đáp: "Dám đến hồn điện ta quấy rối, các ngươi chán sống phải không?" Dứt lời, 5 đạo thân ảnh của 5 lão đấu tôn cũng liền hiện ra trước mắt mọi người. Thấy Tiêu Viêm xuất hiện, cái tên Mộ Cốt vẻ mặt gầm gừ quát: "Tiêu Viêm, ngươi vẫn còn sống hay sao?" "Mộ Cốt, không ngờ ngươi cũng ở đây. Ngươi đến để cứu Dực Chân sao? Còn cả ngươi nữa. Phong lão, dám tới đây gây rối, các ngươi đúng là to gan." Nghe vậy, Phong Tôn giả chỉ nhếch mép cười nhẹ, nhìn thoáng qua biển kiến đã tràn vào cự điện, ông nhìn Tiêu Viêm nói: "Ngươi đi vào tìm Dược Trần, chúng ta cầm chân bọn họ." Lời ông vừa dứt, Tiêu Viêm gật đầu liền phóng người đi. Thấy thế, Phong Tôn giả cùng 4 vị đấu tôn không nhiều lời, ngay lập tức mang theo khí thế cường hãn, toàn bộ mọi người cũng liền lao lên. Nhất thời, một cuộc hỗn chiến vô cùng gay cấn giữa cường giả đấu tôn cũng liền diễn ra. Đầu tiên là Phong Tôn giả, đối thủ của ông là Mộ Cốt. Giữa không trung, hai người giao chiến vô cùng kịch liệt. Giờ khắc đó, trước luồng kình phong của Phong Tôn giả, Mộ Cốt cũng phải rất chật vật. Còn phía xa kia, Thiên Hỏa Tôn giả cùng cái tên Tôn lão có thân hình nhỏ bé cũng đang giao chiến rất gay cấn. Đáng tiếc, đứng trước Thiên Hỏa Tôn giả với thực lực mạnh mẽ, tên kia vẫn bị ăn hành không ít. Gần đó, Thiết Kiếm Tôn giả, ông cũng phải đối đầu với một tên gầy nhom, tu vi ngang ngửa với mình. Vì thế mà cuộc chiến diễn ra cực kỳ cân sức. Bên cạnh, Tiểu Y Tiên cùng Tử Nghiên cũng đang cùng với đám tôn lão của hồn điện giao chiến vô cùng mạnh mẽ, khiến kinh khí không ngừng vang ra. Lúc này, Tử Nghiên mới thể hiện mình một cách mạnh mẽ nhất, mỗi quyền đánh ra, nó liền khiến địch nhân bị chấn bay ngược lại. Vừa đánh, tất cả mọi người của hai bên cũng võ mồm vô cùng gay gắt. Còn Tiêu Viêm, anh ấy bây giờ cũng đã lao vào được bên trong tòa phân điện rộng lớn, dùng tinh thần lực dò xét một lượt. Sau đó, khi đã xác định được phương hướng, Tiêu Viêm cũng liền dậm mạnh chân, hư ảnh của cự mãng liền xuất hiện sau lưng mình. Nháy mắt sau, anh ấy đã như một tia chớp phóng về phía trước. Mỗi nơi Tiêu Viêm đi qua, đám người hồn điện nhanh chóng gục ngã. Thậm chí vào lúc đó, tốc độ của anh ấy nhanh đến nỗi tàn ảnh cũng không có, chỉ lấy tia chớp đang lóe lên đập tan đám người hồn điện ra sang hai bên mà thôi. Thế nhưng, trong khi Tiêu Viêm đang phóng như bay thì phía trước đột nhiên xuất hiện một đòn công kích khủng bố lao tới. Thấy vậy, anh ấy cũng phải lập tức tránh né. Sau đó, cái tên Tần Thiên xuất hiện rồi cười mỉa mai nói: "Người là Tiêu Viêm sao? Còn nhớ bổn tôn không? Người 2 lần hủy đi linh hồn lực của ta, sao ta không nhớ? Dám tới hồn địa cướp người, lão phu sẽ đem ngươi chôn vùi ở đây." Dứt lời, một chảo trong tay lão ta đã liền phóng về phía Tiêu Viêm mà chụp lấy. Đối diện với thủ chảo kia, Tiêu Viêm cũng liền đón đỡ.
Phá tan một chảo kia, trọng xích trên tay Tiêu Viêm liền xuất hiện, một chiêu diễn phân phệ lãng xích liền đánh ra. Thấy thế, tên kia cũng ngay lập tức đón đỡ, một quyền liêm phá tan. Làm xong, hắn ta liền lao về phía Tiêu Viêm. Đáng tiếc, ngay khi lại gần Tiêu Viêm thì bất chợt từ đâu, Thiên Yêu Khôi lại đột nhiên xuất hiện tung ra một quyền vào người của Tần Thiên, khiến hắn bị chấn bay ngược lại. Thế nhưng vẫn chưa dừng lại, Thiên Yêu Khôi lại một lần nữa lao tới tung quyền. Tới đây, Tiêu Viêm cười nhẹ một cái, thân hình cũng liền lao đi. Thấy vậy, tên kia hô lớn kêu gọi mấy tên tay chân cản Tiêu Viêm lại. Đáng tiếc, Tiêu Viêm lại chẳng quan tâm, thân hình cứ thế phóng về phía trước, mặc dù gặp một đám cản đường, thế nhưng cũng chỉ là hạng nhãi nhép. Một lát sau, khi Tiêu Viêm tiến sâu vào bên trong, 5 tên hộ pháp lục tinh cùng thất tinh đấu tông đã liền xuất hiện. Ngay lập tức, bọn chúng hợp lực, chậm pháp tạo thành một con mãng xà lao ra. Đối diện với nó, hỏa diễm hóa thành một con hỏa long khổng lồ xuất hiện. Chỉ trong nháy mắt, nó đã phóng về phía con cự xà của đám người kia mà cuốn lấy, chấn động ầm ầm giữa không trung không ngừng bạo phát. Sau đó, một vụ nổ vang ra, 4 tên kia liền bị chấn bay ngược lại. Chưa hết, vừa khi đánh lui 4 tên này, trên tay Tiêu Viêm đã liền xuất hiện một luồng ánh sáng phóng ra xuyên qua cơ thể bọn chúng, khiến 3 tên trực tiếp bỏ mạng. Còn một tên, Tiêu Viêm khóa chặt người hắn rồi quát lớn: "Nơi giam giữ linh hồn ở đâu? Người chỉ có một cơ hội." Nghe thế, tên kia đau đớn sợ hãi đáp: "Tha cho ta, bọn họ bị nhốt tại Tỏa Hồn Đại Điện." Lời hắn vừa dứt, Tiêu Viêm liền dậm mạnh cho một cái rồi xách cổ tên kia đi, bắt hắn ta dẫn đường cho mình. Cứ thế, anh ấy băng băng tiến về phía trước, gặp tên nào, anh ấy liền thẳng tay dùng hỏa diễm tiêu đốt linh hồn chúng. Trong mấy chốc, Tiêu Viêm cũng gần tới được nơi giam giữ linh hồn. Thế nhưng, khi gần tới nơi, tên hộ pháp trên tay anh ấy lại lật lọng lao đi. Thấy vậy, Tiêu Viêm tức giận, cầm trọng xích trong tay, anh ấy liền phóng thẳng vào người tên kia, khiến hỏa diễm bùng lên như một ngọn lửa dữ dội, thiêu đốt toàn bộ nơi này. Tới đây, Tiêu Viêm đã thấy được nơi giam giữ linh hồn, ngay lập tức, anh ấy phóng như bay về phía trước. Và rốt cuộc, sau một hồi, đột nhiên bước chân đang đi nhanh bỗng nhiên dừng lại, bởi vì phía xa kia, Tiêu Viêm đã nhìn thấy lão sư của mình. Lúc này, ông đang bị những sợi xiềng xích trói chặt hai tay, linh hồn dần suy yếu. Thấy vậy, Tiêu Viêm lao đi, thanh âm lẩm bẩm nói: "Lão sư, con đến rồi." Dứt lời, Tiêu Viêm chân vừa chạm đất thì đã tới trước mặt Dược lão. Lúc này, hai mắt anh ấy đột nhiên rưng rưng, nhìn học trò của mình, Dược lão khẽ mỉm cười lẩm bẩm nói: "Tiểu tử, rốt cuộc con cũng trưởng thành." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu. Ngay sau đó, linh hồn lực lượng dung nhập vào cánh tay liền đánh tan màn chắn đang vây quanh người Dược lão. Thấy thế, Dược lão yếu ớt hỏi: "Cỗ linh hồn lực này, con đã tiến vào linh cảnh rồi sao?" Đáp lại, Tiêu Viêm khóe mắt có chút cay cay, không chần chừ, anh ấy liền triệu hồi hỏa diễm rồi ngưng tụ vào trọng xích. Cuối cùng, anh ấy quát lớn một tiếng: "Phá!" Dứt lời, trọng xích như tia chớp liền bổ thẳng vào những sợi xích giam giữ lão sư. Tuy nhiên, một đập đó vẫn không có tác dụng. Tới đây, Tiêu Viêm gầm lên, bàn tay liền cầm vào sợi xích sắt khiến nó cứ thế nóng lên. Thấy dị hỏa này, Dược lão thều thào nói: "Thứ này, người lại hấp thu thêm một loại dị hỏa nữa rồi sao?" "Đúng vậy, lão sư, là Tam Thiên Dị Viêm Hỏa." "Tốt lắm, xem ra mấy năm nay người cũng gặp không ít cơ duyên." Lời Dược lão vừa dứt, xung quanh ông, sợi xích đỏ rực kia cũng đồng thời vỡ nát. Cứ thế, linh hồn Dược lão yếu ớt gục xuống mặt đất. Tuy nhiên, nhìn lão sư như vậy, Tiêu Viêm bên cạnh đã ngay lập tức lao tới và đỡ lấy hư ảnh thân thể kia rồi đặt lên vai mình. Tới đây, Dược lão yếu ớt nhìn Tiêu Viêm nói: "Đi thôi, hồn điện này quỷ dị khó lường, đầu tiên cứ thoát ra trước đã." "Lão sư chờ chút, ta muốn tặng đám người hồn điện một chút lễ vật." Dứt lời, anh ấy liền vung tay, hỏa diễm hình thành nên một sợi xích phóng về phía những lồng giam xung quanh, thì bất chợt nó lại bị hất văng ngược lại. Thấy vậy, Dược lão giật mình, ông nói: "Vẫn còn cường giả hồn điện, đi mau." Nghe vậy, Tiêu Viêm đỡ lấy ông rồi lập tức phóng ra ngoài. Tuy nhiên, đúng vào lúc Tiêu Viêm phóng đi thì trước mặt anh ấy lại xuất hiện một thân ảnh quỷ dị, có hai con mắt đỏ ngầu chờ sẵn anh ấy ở đó. Nhìn hắn, Dược lão gần giọng nói: "Trích Tinh lão quỷ, người quả nhiên ở đây. Địa chủ sai ta đến đây canh giữ, không ngờ lại bắt được con cá lớn này. Người biết ta sẽ đến ư? Chuyện sớm muộn mà thôi, địa chủ còn hứng thú với ngươi hơn cả Dược Trần. Cha ngươi dù bỏ mạng cũng không khai, nhưng ta biết nó đang ở trên người của ngươi." Nghe thấy phụ thân bị tra tấn, Tiêu Viêm đột nhiên hai tròng mắt đỏ lên, sát khí trong nháy mắt đã lên tới đỉnh điểm. Cảm nhận nguy hiểm, Dược lão khẽ chuyển âm nói: "Không nên động thủ, ngươi không phải là đối thủ của hắn. Có lão phu ở đây, các ngươi muốn rời đi dễ vậy sao?" Dứt lời, hắc vụ mênh mông bắt đầu khởi động, trong nháy mắt đã ngưng tụ thành một thủ trảo khổng lồ đánh về phía Tiêu Viêm. Đối diện với lão ta, Tiêu Viêm lập tức thi triển đệ tam biến ngưng tụ lực lượng, một con hỏa long gào thét từ trong cơ thể phóng ra rồi lao về phía trước. Khoảnh khắc va chạm, âm thanh kinh thiên động địa vang lên bên trong đại điện, khí lãng kinh khủng trực tiếp phá nát những sợi xích xung quanh. Khi kinh khí tan đi, Tiêu Viêm cũng bị trấn lui về phía sau. Thấy vậy, Dược lão lo lắng nói: "Thực lực của hắn đã là ngũ tinh đấu tôn đỉnh phong, chúng ta đi thôi." Nghe vậy, Tiêu Viêm đáp: "Lão sư, người vào giới chỉ đi, việc còn lại giao cho con." Lời vừa dứt, thân ảnh Dược lão liền hóa thành một làn sương trắng rồi từ từ đi vào bên trong nạp giới trên tay Tiêu Viêm. Đến đây thì hết tập 131/5 đấu phá thương khung. Theo dõi tiếp tập 132 trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.